tên là Bùi Thị Ánh Lam. Con 6 tuổi, con ở Quảng Ngãi. Con xin phép thoát bài Ba vừa đến trường. Sáng nay ba đến trường, ông bà cài mới đèn, bờ cài tràn trong nắng, chim liêu la đã hân chào. Sáng nay ba đến trường, tạm biệt mẹ bé ngoan, vui đèn cô bé hát khúc ca yêu hoa bình. Từng chiếc lá, từng bông hoa đẹp bao ước trong tuổi thơ, nào cung trăng, nào đua quay, cùng cha về và bản thân. Học lễ phép được cô khen, bà ơi chúng ta cùng ngoan. Học sách chữ đọc e, văn thơ có nhiều ông bà. Sáng nay ba đến trường, ông mặt trời mới lên, bầu trời xanh trong nắng, chim liêu la đã hân chào. Sáng nay ba đến trường, tạm biệt mẹ bé ngoan, vui bên cô bé hát khúc ca yêu hòa bình. Từng chiếc lá, từng bông hoa đẹp bao ước trong tuổi thơ, nở cung trăng, nở du quay, cùng chơi với bà bạn thân. Học lễ phép được cô khen, bà ơi chúng ta cùng ngoan. Học sách chữ đọc e, văn thơ có nhiều ông bà. Học sách chữ đọc e, văn thơ có nhiều ông bà.